Dạ, trước tiên tôi xin chân thành cảm ơn thét Tổ chức Năng Khiếu đã cho tôi cơ hội có được nói về cái chủ đề xét nghiệm gen hay Sandbox 4.0. Vì lý do nó có tính chuyên ngành nó cũng nhiều, bởi tôi xin trình bày bằng tiếng Việt. Dạ. Tôi xin chia sẻ cả một cái quá trình mà tôi tiếp cận với lại nghiên cứu về bộ gen của người. Thì tôi được học ở trường khoa học tự nhiên cũng giống như các bạn ở thành phố Hồ Chí Minh năm 2000. Thì mọi người cũng thấy lúc đó tôi học cái môn sinh học đại cương của thầy Phạm Thành Hổ. Ở đây những cái đồng nghiệp cũ của tôi chắc cũng là được học thầy. Cái thời điểm đó mọi người tôi học cái môn sinh học đại cương. Thì năm 2000 á, lúc đó ông thầy của tôi ông cứ trình bày hai cái bìa của tạp chí, một là của Nature và một là của Science. Thì trong đó hai cái tạp chí này đăng cái công bố là bộ gen người đã được giải rồi, và cái bộ gen người đó được giải dựa trên cái dự án hệ gen người là từ những năm 1900 cho tới năm 2003. Thì mọi người thấy là cái bộ gen nó được in thành sách đó mọi người. Thì trong đây là nó có ký tự ACTG, là nó có tới 3 tỷ ký tự ACTG trong đó. Thì người ta tốn là 3 tỷ đô để có thể giải được 3 tỷ ký tự ACTG. 3 tỷ đô mà không phải là một nước giải mà là nhiều nước cộng là giải. Thì cái thời điểm đó tôi sinh viên năm nhất, tôi cũng không biết là cái chữ cái 3 tỷ như vậy á, thì giúp ích được cái gì cho mình, mà mình cũng không biết ứng dụng nó ra như thế nào. Thì mọi người có thể cùng tôi đây đi một cái hành trình để biết được là làm sao mà mình biết được cái ICTG đó để ứng dụng vào trong cái thực tế cuộc sống lâm sàng, cụ thể là điều trị bệnh. Thì đầu tiên tôi xin giới thiệu một số khái niệm cơ bản là biến thể gen là gì và một số cái bệnh di truyền liên quan tới cái biến thể gen. Thì để cho mọi người dễ hình dung, tôi xin lấy cái việc là cái trình tự gen của mình nó như là một cái cuốn sách nấu ăn, và cái trình tự mRNA nó như một cái công thức. Công thức nấu ăn cái bánh nó tạo ra cái bánh, và cuối cùng là cái vị bánh. Để cho mọi người dễ hình dung ở đây, tại cái background của mình ở đây nó cũng khác nhau rất là nhiều, mỗi người có nhiều chuyên ngành khác nhau. Thì ở đây mọi người thấy là bộ gen của mình là cuốn sách nấu ăn nè ha, rồi nó sẽ được biểu hiện thành mRNA, rồi nó tạo thành cái protein, và cái protein đó nó thực hiện xuất tác những cái phản ứng hóa học tạo ra những cái chất chuyển hóa, người ta gọi là metabolite. Thì ở đây tôi xin lấy ví dụ một cái gen thôi, cái gen đó tên là BAH, hay là mình nói nó là một cái món ăn BAH ha. Thì mọi người thấy là cái bánh của mình là ở cái trình tự của mình, nó là cái cuốn sách nấu ăn đó mọi người, là cái trình tự mã hóa cho cái gen BAH. Và cái sản phẩm của cái BAH này nó sẽ tạo thành cái protein ha, thì mình gọi nó là cái bánh đó, để cho mọi người dễ hình dung. Thì thời điểm đó mọi người giải ra rồi, nhưng mình không biết được là từ đâu tới đâu trong 3 tỷ gen đó nó mã hóa cho cái gen nào, mà không biết mọi người, lúc cái thời điểm đó mình không biết. Thì mọi người thấy mãi cho tới 2009, mà tôi nói thiệt là tôi tốt nghiệp 2004, tôi học 2000 tốt nghiệp 2004. Thời điểm đó tôi học ngành này tôi không có việc làm mọi người, rất là khó, thì người ta chưa hiểu được là mình làm gì luôn, đúng không đó. Thì mãi tới 2009 thì người ta mới chú giải có là trong 3 tỷ cái gen đó, thì cái gen này nào mọi người nhìn thấy nó nhiễm sắc thể số 12 đó, từ đây tới đây đó, nó mã hóa cho cái gen BAH đó, và cho nhiều cái gen khác ở trong cái bộ gen của mình 3 tỷ base pair đó ha. Rồi xong rồi, như vậy là cái công thức này nó được chia sẻ khắp nơi trên thế giới. Rồi xong rồi giờ mình thấy là một cái bệnh gọi là PKU, là nó liên quan tới cái món ăn mà mình muốn nấu, là cái BAH này, cái gen này. Cái gen này nó được mã hóa, nó tạo thành một cái protein là BAH. Thì cái BAH này nó xúc tác, nó là cái enzyme nó xúc tác cho phản ứng chuyển cái phenylalanine thành cái tyrosine. Nếu mà trong cơ thể của mình, em bé đó mọi người sinh ra mà nó không có cái enzyme đó, không có hoạt động tốt, pH không hoạt động tốt, thì em bé không thể nào chuyển hóa cái phenylalanine thành tyrosine. Phenylalanine có ở trong sữa, thịt đó, một số cái mình ăn mình không chuyển hóa được thì mình tích lũy trong cơ thể của mình và sẽ gây bệnh đó. Có những cái bệnh nó nghiêm trọng đó, có nghĩa là gây chết em bé đó. Thì bây giờ cái việc mà mình muốn biết là em bé đó liệu là có những cái đột biến gen
hay tụi tôi gọi là biến thể đó ở trên cái gen BAH đó hay không. Thì mọi người nhìn đây, cái cơ sở dữ liệu mãi tới 2013, mọi người thấy cái quá trình không? Không phải là giải bộ gen ra rồi là được sử dụng liền đâu mọi người. Đó, thì mới có cái cơ sở dữ liệu gọi là Linva. Cái cơ sở dữ liệu này nó chứa những cái biến thể gây bệnh. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là cái biến thể đó ở trên cái gen BAH nè, đã có cái biến thể T chuyển thành A cái gì đó, thì người ta biết được là nó gây bệnh là pathogenic đó. Và nó gây cho bệnh gì? Nó gây cho bệnh PKU hồi nãy của mình. Mọi người thấy là từ từ mình phải nhẫn nại mọi người đó, không phải là tự nhiên là dữ liệu nó có sẵn rồi mọi người, phải khắp nơi người ta nghiên cứu trên thế giới rồi người ta bỏ vô trong cái cơ sở dữ liệu và được chia sẻ đó, cho các nhà khoa học, kể cả bác sĩ trên thế giới. Rồi như vậy thì mình mới thấy là giờ mình biết được là biến thể nào gây bệnh và nằm ở đâu. Bởi vì là khi giải trình tự, mọi người thấy là khi giải trình tự ra có một cái bảng tham chiếu reference đó, cái này là một cái mẫu của một em bé. Thì trên bảng tham chiếu của người khỏe mạnh là nói là có cái trình tự, có nucleotide là T, nhưng mà em bé này mọi người nhìn đây nè, giải ra thì có T và có C đó, có T và có C, nhưng mà có T có C nhưng mà không biết được là T hay là C gây bệnh hay là không gây bệnh, không biết. Thì mình phải dựa trên cái cơ sở dữ liệu Linva hồi nãy đó, người ta đã chú giải đó. Ví dụ như là mọi người nhìn thấy đây, trên thế giới người ta chú giải có những biến thể nào nằm ở trên gen nào đó, và cái nó gây ra cái bệnh nào ở vùng này. Và có những cái bệnh thì để là pathogenic là gây bệnh, nhưng mà có một số cái là uncertainty, có người ta không biết chắc, hoặc là likely pathogenic thôi, có khả năng gây bệnh thôi đó. Chứ phải biến thể nào người ta cũng nói là gây bệnh. Bởi vì mình cần thời gian mọi người, cần tới 2013 và mãi tới bây giờ không phải tất cả những biến thể đều được chú giải để mình biết được là có đột biến. Ví dụ trong trường hợp đây đột biến G sang A đó, thì nó là uncertain, có nghĩa là người ta không thấy là nó rõ cái vai trò có gây bệnh hay không. Rồi ở đây là một cái ví dụ về biến thể mà ở trên cái gen BAH đó nó gây bệnh và được FDA người ta recognize là cái bệnh. Như vậy là mình thấy là cái bánh mà mình nấu ra đó không phải lúc nào là nó cũng ăn được đâu mọi người ha. Rồi thì bây giờ mình ví dụ một cái là ví dụ mình xét nghiệm ở một em bé mà giải trình tự ra, mình thấy là cái gen BAH đó bị đột biến thì nó không có khả năng chuyển đổi cái phenylalanine thành tyrosine để cơ thể có thể hấp thụ được, thì có thể là sẽ gây bệnh cho em bé. Như vậy là tôi muốn tóm lại cả một cái quá trình để mọi người thấy được là ở trên trình tự gen của mình nè, có nghĩa là trong cái cuốn sách nấu ăn của mình có một cái lỗi, một cái error nó khác với lại cái bản gốc là không có bệnh, đúng không? Và nó ảnh hưởng tới quá trình phiên mã tạo ra mRNA, và nó tạo ra cái protein cũng thay đổi, cái amino acid nó thay đổi, thay vì đây isoleucine, đây là aspartin, và từ đó tạo ra cái protein BAH không có thể nào chuyển hóa cái phenylalanine thành cái tyrosine. Như vậy đây tôi muốn nhắn nhủ một cái điều là ở đây không có coi bói gì hết trơn mọi người. Ở đây là một cái mối quan hệ nhân quả, có đột biến ở đây thì gây ra cái cấu trúc đột biến, nó thay đổi cái amino acid dẫn đến thay đổi cấu trúc của protein và dẫn đến là không xúc tác được cái phản ứng hóa học mà có thể chuyển hóa cái chất mình ăn vào thành cái chất cơ thể có thể hấp thu được và gây bệnh cho em bé, được không? Mọi người thấy mối nhân quả không ha? Từ genomic mà thành cái tiểu hình của mình đó, chứ đâu có coi bói gì ở đây đâu. Cái này là một cái mối nhân quả đó, cause and effect rõ ràng. Rồi mà cái này không phải một mình tôi làm đâu mọi người, ở đây là có nhiều bác sĩ ngồi ở đây đó, là có cả một cái hội đồng hệ gen luôn đó, có bác sĩ lâm sàng, có bác sĩ chuyên về di truyền đó, có những người phân tích sinh tinh học như tụi tôi, và có những người làm về cái làm về trong phòng thí nghiệm. Ở đây tôi cũng có mời những đồng nghiệp đây cũng là bác sĩ di truyền bên bệnh viện Level 2, thì một lát tôi cũng có những cái báo cáo liên quan, những ví dụ liên quan tới. Rồi tôi không có đi sâu vào trong cái phương pháp giải trình tự thế hệ mới, cái này nó thiên về kỹ thuật nhiều, nhưng mà nói tóm lại là mãi tới năm 2005 thì kỹ thuật này ra đời, nó giúp cho cái việc xét nghiệm gen nó trở nên dễ hơn. Thứ nhất là nó giải trình tự song song, nó giải được nhiều trình tự cùng một lúc, đồng thời là có cái thuật toán để cho mình có thể là sử dụng cái hệ gen tham chiếu, mình bỏ ra 3 tỷ đô lúc ban đầu mình giải đó,
bởi vì mình sẽ làm cho quá trình giải trình tự này nó nhanh hơn ha. Rồi tôi xin đi qua một vài cái ví dụ về xét nghiệm gen. Thứ nhất là ở đây tôi có hợp tác với lại bác sĩ Minh Thư, cũng lúc trước cũng học trường phổ thông năng khiếu ở đây và cũng có hiện diện ở đây. Thì tụi tôi làm về cái bệnh động kinh. Mọi người thấy là có cái gen này nó bị đột biến C thành T tại cái vị trí ở chỗ đó, và nó gây ra cái bệnh pathogenic, là gây bệnh, mọi người thấy không? Và một số gen liên quan nữa. Rồi tụi tôi cũng kiểm tra lại thử coi là trong cơ sở dữ liệu là thật sự là cái biến thể đó có gây bệnh hay không. Mọi người thấy là C thành T nè, ở trong đây nè, là focal epilepsy nè, đó là cái bệnh động kinh. Rồi ngoài ra tụi tôi cũng làm về một số sàng lọc bằng một số bệnh ung thư. Ở đây là một nhóm cái gen mà nếu mà xuất hiện đột biến đó có khả năng cao là nguy cơ gây ra ung thư, ví dụ như một số cái gen ở đây, và tụi tôi cũng chú giải nó. Rồi bây giờ mình làm xét nghiệm gen như vậy được, thì giờ mình đặt câu hỏi là liệu là có giúp ích được gì hay không. Ví dụ một em bé mình biết là có biến thể gen, có đột biến gen gây bệnh, nhưng mà ví dụ như không phải gây bệnh tại lúc nhỏ mà lúc lớn lên, ta gọi là onset đó, tại cái bệnh đó ví dụ như bệnh Alzheimer hay là bệnh Parkinson thì 40 tuổi mới biểu hiện, ví dụ vậy đó, thì mọi người cảm thấy sao? Liệu có ích không? Hay là chỉ làm cho bệnh nhân người ta lo lắng thêm, đúng không? Ta biết người ta bị có cái biến thể đó, có bệnh gây bệnh đó, nhưng mà không có cách điều trị, đúng không? Đó, câu hỏi đặt ra là lúc ban đầu mình không có gì hết, cái bây giờ mình có rồi, mình phát hiện ra được rồi, thì mấy bác sĩ nói biết được gì, đúng không? Là câu hỏi như vậy. Thì mọi người thấy là mãi cho tới năm 2020 đó, hai cái nhà khoa học nữ nổi tiếng này, người ta phát triển một kỹ thuật sửa cái bộ genome của mình. Nó sai thì sửa, đúng không? Đó, thì người ta kỹ thuật đó gọi là CRISPR-Cas9 để có thể sửa gen. Và cái này là ta nghiên cứu thôi, 2020 là trong cái phase là nghiên cứu và nó đạt giải Nobel. Xong rồi mãi tới là tháng 5 vừa rồi là 2025 thì ở một cái bệnh cũng là bệnh em bé luôn, bệnh di truyền mà không có khả năng là biến cái ammoniac này mọi người đó, nó không có khả năng biến ammoniac mà nó thể tích tụ trong máu và gây bệnh đó, gây độc cho em bé nó vậy đó. Thì người ta mới biết được là cái biến thể này gây bệnh nè, tại vị trí này nè, ở cái gen là CPS1 nè. Xong xuôi rồi người ta sử dụng thủ thuật CRISPR-Cas9 để người ta sửa nó từ bên kia thành T thì bên đây thành C, rồi để làm sửa nó để mà có thể là em bé hết bệnh. Và cái bài này thì đang ở trên New England Medicine mọi người. Có người New England Medicine là một tạp chí mà dành cho bác sĩ lâm sàng, còn tụi tôi là nghiên cứu thì là Nature Science. Thì cái bài này là mới vừa rồi là cứu được một em bé 6 tháng tuổi. Rồi tụi tôi cũng cho một ví dụ khác, ví dụ như là đối với một số cái ung thư như là ung thư vú, ung thư tuyến tiền liệt, ung thư tuyến tỵ, thì khi mà có đột biến ở BRCA1 hay là BRCA2 đó, thì người ta có thể sử dụng cái thuốc Olaparib để duy trì cái điều trị mọi người. Có nghĩa là cái thuốc này người ta tác động trúng đích đối với hai cái gen này. Nếu mà bệnh nhân cũng là bị ung thư vú nhưng mà không có đột biến ở đó thì không có sử dụng cái thuốc Olaparib này được. Bởi vì tôi có kết hợp với bên ung bướu cái gì đó để lấy mẫu máu đó để giải trình tự. Ví dụ như một cái bản báo cáo về giải trình tự thấy là đang BRCA1 nè, có đột biến là mọi người đó, và pathogenic, thì cái bệnh nhân này có thể sử dụng cái thuốc điều trị Olaparib này được. Và một cái ứng dụng khác nữa, ví dụ như trong là hỗ trợ sinh sản, mọi người thấy là trứng với tinh trùng được thụ tinh ở trong ống nghiệm, xong rồi được nuôi lên tại cái phôi đó. Cái phôi thì có nhiều cái tế bào tem xem, xong rồi tụi tôi lấy sinh thiết phôi ra một ít để đi giải trình tự. Tại bác sĩ IVF đó, thì lúc nào cũng hỏi tụi tôi là cái phôi này có đủ tốt không để cấy vào trong cái dạ con để cho người ta có thể mang thai được đó. Thì tụi tôi mới giải trình tự để tụi tôi biết được là nhiễm sắc thể số 1 mình có 2 nhiễm sắc thể, một của ba, một của mẹ, và tụi tôi đi lần lượt đó với tất cả nhiễm sắc thể. Nhưng mọi người tới cái nhiễm sắc thể 18 này, mọi người thấy sao? Ở đây có 3 nhiễm sắc thể, có nghĩa là bị trisomy sắc thể số 18. Có 3 là không tốt mọi người, mình chỉ có một cái mẹ cho, một cái ba cho thôi, nhưng mà cái đó nó có 3, như là cái phôi thì không tốt,
bởi không có cán vào. Rồi, như vậy tôi xin kết thúc là đi qua những ví dụ và những cái ứng dụng ở trong lâm sàng. Thì tôi muốn thông qua cái bài nói này, tôi muốn nói là xét nghiệm gen không phải coi bói 4.0, mà nó cho một kết quả chính xác, đó là nguyên nhân và hậu quả, và nó cần thiết được sử dụng ở trong lâm sàng. Và từ đó thì tôi cũng thấy được là cũng mong muốn coi đó là các cái cơ sở y tế là ứng dụng cái kỹ thuật này đó để cho chẩn đoán và điều trị đó, để từ đó cái xét nghiệm gen này nè được bảo hiểm y tế người ta chi trả, đã đỡ gánh nặng cho cái bệnh nhân đó. Ngoài ra thì tôi cũng thấy được là nếu mà những xét nghiệm trên việc làm thì những em bé tạo ra tốt hơn đó, những cái giống nòi của Việt Nam mình nó tốt hơn, mà cũng thấy những cái bệnh sai về gen mình có thể sửa lại để tạo một cái giống nòi Việt Nam tốt hơn. Và tôi học công nghệ sinh học bởi vì tôi muốn nói một câu rất là quan trọng là công nghệ sinh học là học của hiện tại chứ không phải của tương lai nữa mọi người. Thấy quảng cáo nói của tương lai không à, đó nhưng bây giờ nó là hiện tại rồi. Và tôi cũng nhắn nhủ một cái điều là mọi người nên nhẫn nại, chứ tôi nhẫn nại tới 20 mấy năm, đúng không, thì từ từ nó mới đủ data để mình làm đó. Cái kỹ thuật và công nghệ với AI đi nhanh lắm mọi người, nó biến những cái chuyện mà mình chưa có làm được tại thời điểm này đó, nhưng mà có thể làm được trong tương lai gần. Dạ tôi xin hết, cảm ơn mọi người rất nhiều.